cho cô biết là bán vé số rồi mấy cái mà mấy cái sổ số đấy là nó business với cái gì, với risk hay là với gì, hay có được coi là doing business with risk không? Hôm nay không có đi ra khỏi nha, mày lấy sức con chở đi kìa. Đang học này, học mấy không? It's a type of insurance. Yeah. Người mua là người do business with risk. Người xổ số cũng là một dạng gambling. Lottery is to consider a gambling but is legal. Người chơi vé số chúng vẫn được xem là có risk, tính xác suất. Người mua là luck. Okay. Tính xác suất. Yeah. Someone say business with risk. Người bạn lottery là risk business. Vì người chơi vé số có chung cũng nhận từ quỹ nhà nước vẫn được xem là có risk, tính xác suất is with luck and like investor. Mình hiểu. Bùi Nguyên Phúc, interesting explanation, xác suất. Huỳnh Thị Thanh Thảo, người mua là luck mà người Nguyễn xổ số ở Việt Nam đặc biệt hơn là vì toàn state owned nên một dạng để nhà nước tạo ngân sách. Yes. Đổi sang casino đi vậy, chứ đúng như Phùng Nguyễn nói là Việt Nam mình lại có cái quả đấy là quản lý, thực ra lại là mấy cái ông giám đốc đấy là kiếm nhiều tiền lắm. Ok, được chiết khấu lại. Okay. Yeah, so some of you here are telling the truth. Is exactly that is business with luck, and the buyer is some kind of doing business. Is like it is a risk and the luck. The luck means a lot of people join, but maybe one, but the principle is the same. Cái nguyên lý để kinh doanh thì nó giống nhau, đó là trong bảo hiểm với trong xổ số đó, lottery đó, số đề casino, nó đều nguyên tắc nó gọi là kinh doanh dựa trên quy luật số lớn. Quy luật số lớn nghĩa này có nghĩa là đào vàng nữa, đúng rồi, là kinh doanh dựa trên quy luật số lớn, nó có rất nhiều người tham gia nhưng chỉ có một hoặc một vài người chịu rủi ro, hoặc ngược lại có rất nhiều người tham gia nhưng chỉ có một vài người lucky để có thể gain được thôi. Cho nên nó gọi là kinh doanh dựa trên quy luật số lớn, large number quantity business. Nhưng mà lottery thì nó gọi là do business with luck, and insurance do business, nó đứng dưới góc độ người do business để do business with risk. Ok, đi đào vàng hả Uyên? Đi đào vàng thì cũng có thể, cô nghĩ là cũng có thể là good luck, đúng không? Yeah. Okay, so we look at this. The next is risk in a project context. Okay. The possibility that a project doesn't lead exactly to its goals regarding to the completion of the expectation, the cost, its scope, and its specification. These expectations gap could be considered as acceptable, hardly acceptable, or fully acceptable. Thì trong cái thuật ngữ về rủi ro dưới góc độ về quản trị dự án, một cái business thì người ta cho rằng là cái khả năng mà nó không đưa được tới một dự án, tới cái goal của nó thì được coi là rủi ro. Vậy thì khi với bất kỳ một cái project nào, cuộc đời cũng lại là những cái project, đúng không ạ? Học đại học của các bạn cũng là một cái project,
Đó thì những cái expectation gap này could be considered là có thể accept được hay không, những cái risk đấy các bạn có accept được hay không. Hardly acceptable or fully unacceptable, có thể chấp nhận được hoặc là nửa hoặc là không thể chấp nhận được những cái rủi ro đó. Ví dụ when you do business, you want to export your cargo to China at this moment, right? So what risk could be from that? The transportation risk is now very important because you cannot find a company for transportation cargo, inland transport from Ho Chi Minh City to China. Okay, so if you can do it, like you will have some kind of like disaster, or you have some company risk, people working, you can have some political risk, the government abandoned, right? So that's about the risk in project context. So if some kind of risk you can accept that it means too small, you can eliminate, or you say accept that. Some risks you can do with that, like you can find ways to solve that. So we say hardly acceptable, and some risks you cannot do anything, we say fully unacceptable. Okay. We move to the next, that is risk perceive comprehend approaches. Two opposing approaches. The first is risk obstacle, cautionous control, or risk action, remote creativity, invention, inventiveness, innedness. Okay, so see two opposing approaches. The first, risk obstacle. Thứ hai là nó dùng gọi là risk action, đúng không ạ? Thì both are useful, and so they say no, remind no benefits without risk. Okay, this is easy. Okay, cái này cũng khá thú vị. How to react. We say risk identify. There are two modes. The first is responsive mode. Responsive mode, like nothing done until the problem occur. You can see the example, the fireman behavior, the speed that nothing done until if the fire, where there is a fire, the fireman will come and do that. So the speed is your asset. The second mode is proactive. You identify the risk, you classify the risk and their likelihood, their probability, their impact, and you calculate that. So we make a plan. They say a plan is written to handle the risk. We say if you want to handle the risk, you have to identify the risk, classify the risk, calculate the likelihood, the possibility, the impact, and the time lead time for that, and you write a project. So what you do is proactive mode. Okay, cái mà các group chúng ta phải làm thì chính là cái proactive mode này, có nghĩa là bạn phải identify được cái risk nó ra là những cái rủi ro nào, bạn phải classify nó, sau đó bạn tính được cái độ khả năng xảy ra, likelihood, tính cái impact của nó, cũng như là cái thời gian, khả năng nó bao lâu nó xảy ra trong thời gian nào, sau đó bạn tính, vì nó gọi là a plan is written to handle the risk. So that's what you have to do, that's proactive mode. Okay, so how to manage risk in a project context. Okay, see this one. First, identification. Second, analysis. Third, forward planning. Fourth, follow-up. And fifth, the fifth step is controls. So step by step, you learn this in theory and you do this in practice with a real case. Okay, chúng ta sẽ lần lượt qua những cái bước này. Thứ nhất là bước đầu tiên chúng ta sẽ identify những cái rủi ro. Thứ hai là chúng ta phân tích rủi ro. Thứ ba là chúng ta sẽ đưa ra những cái plan để chúng ta forward nó, chuyển nó đi, đúng không ạ? Chúng ta follow up những hoạt động đi theo để kiểm tra, theo dõi cũng như là kiểm soát được cái rủi ro. Thì đây chính là những cái phase, there are 5 phases in risk management.
Okay, so I tell you about theory first. Theory first. Thì trước thông thường cô dạy trên lớp thì thế này, cô sẽ cho các bạn nhận nhóm với nhau, sau đó các bạn sẽ chọn đề tài, và sau đó thì các bạn vừa học lý thuyết vừa thực tập trên cái group của mình, trên cái topic của mình. Thế thì bây giờ là các bạn có group sẵn chưa? Các bạn có group sẵn chưa? Thì giúp cô thế này, các bạn sẽ nhận group trong vòng cho cô 5 phút. I give you 5 minutes to select your group. Sau đó cô sẽ đưa ra các topic và các group leader sẽ nhận topic dùm cô. Trong các cái topic cô đưa ra, các bạn cho cô một group từ 3 cho đến 7 bạn. Từ 3 cho đến 7 bạn. Okay? From your group should be minimum is 3 and maximum is 7. Tối đa cho cô đến 7 bạn thôi. Sau đó các bạn write down your name and send me, okay? Later, okay. But you select your group leader, và group leader sẽ nhận đề tài. Trong vòng 5 phút nữa thì group leader các bạn sẽ nhận đề tài. Thì nhận như thế nào chúng ta sẽ tìm cách để làm sao nhận đề tài, vì bình thường cô cho rút thăm. Bây giờ cô đang tìm cách làm sao mà các bạn rút thăm bây giờ. Thế thì bây giờ thế này đi, cô có topic, ví dụ cô có 12 đề tài, thì bây giờ chúng ta hên xui đi, chúng ta sẽ đọc bất kỳ một con số nào từ 1 đến 12, các group leader nhé sẽ đọc bất kỳ một số nào từ 1 cho đến 12, sau cô sẽ đưa cái list đấy ra. Vậy là các bạn sẽ by random được cái gì ạ?